trên không tầm 15 phút. Được 15 phút mình cho ga này, hút lại thêm lần nữa. Vừa gốc 57. Cho ga vào trên không rồi. Đó, cho nó trên không không. Rồi hút này. Hút trên không xong tiến hành sạc ga tầm sạc răng nước, hút bình ga sạc răng nước, sạc trước khoảng tầm 50. Tiến hành cho máy chạy Ampere. Ok, cần cứ theo dòng giờ 0.4 đồng hồ. Sờ đường đi ấm, nóng, cái phim ấm rồi. Mình cái rác con này vô và mình quan sát cho nó sương tuyết cho đóng đều. Khi nó mở dàn ra là nó đóng đều từ trên xuống dưới là ok. 147. Nó đang ở 5 PSI. Giờ đường đi nóng, phim ấm, đường hồi man man ok á. Mình cho nó chạy một xíu nữa mình xem lại cái dàn này. Cho nên cái dàn này nó đóng cái dạng sương tuyết từ đầu dàn đến cuối dàn là được rồi. Là mình sẽ bấm lại đầu ti. Qua một thời gian khoảng tầm 15 phút là mình thấy nó chạy đã ổn định rồi ha. Đây nó dòng 0.3, 0.4, 0.4. Cái ga thì nó đã co về khoảng tầm 3 nhưng tại vì trên dàn nó lạnh rồi ga nó sẽ bị co lại trên dàn lạnh. Sẽ co cái dàn lạnh. Đó, con là cái dàn lạnh. Đó, đông tuyết từ cái đầu dàn đến cuối dàn ha. Đó, mấy cái co này là mình nhận biết được là trắng này. Đó, từ đầu dàn đến cuối dàn luôn ha. Đó. Và nó chạy như vậy là ok rồi ha. Cái này mình sẽ bấm lại đường cáp cho nó và nó chạy ok ha. Khi sạc ga thì mình sẽ phải đường đi nó phải nóng, phim nó phải ấm, đường về nó mát mát, đường hồi á là mát mát. Đó, cho mình kiểm tra dàn nó phải đều dàn như vậy là nó chạy ok. Giờ mình chỉ cần bấm cáp này thôi. Rồi mình sẽ bấm nó lại cho thành như zin luôn.
Ok. Nha, taxi. Ok. Rồi. Và như vậy là đã hướng dẫn cho các bạn xong cách sạc ga một cái tủ lạnh ha. Đấy mới chuyển